Xin kính chào quý vị và bà con nông dân. Do ảnh hưởng của rãnh mây dông đi ngang qua khu vực kết hợp với rãnh gió tây trên cao nên mưa vừa mưa to đang tiếp diễn ở khu vực Bắc Bộ. Trong đêm qua và sáng sớm nay ngày 14 tháng 6, nhiều điểm đã xuất hiện mưa rất to, trên 100mm như là tại Chiêm Hóa, Tuyên Quang, Minh Tiến, Yên Bái, Vạn Ninh, Lạng Sơn, Vu Trấn, Thái Nguyên hay là Bảo Nhai, Lào Cai. Trong ngày và đêm nay 14 tháng 6, khu vực Bắc Bộ sẽ tiếp tục duy trì mưa dông trên diện rộng. Lượng mưa trung bình là từ 30 cho đến 70mm và có nơi là trên 100mm. Bà con lưu ý, thời gian mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm. Đợt mưa lớn diện rộng lần này được ví như là đợt mưa vàng vì không chỉ giúp làm giảm nhiệt cho Bắc Bộ, mà còn mang đến nguồn nước vô cùng quý giá giúp mực nước sông suối, hồ thủy điện ở miền Bắc tăng trở lại, cải thiện phần nào tình trạng khô hạn thời gian vừa qua. Theo ghi nhận, vào lúc 13 giờ ngày 13 tháng 6, mực nước sông Hồng ở Lào Cai đã lên cao nhất từ đầu mùa, lên mức là 77,77m, biên độ lũ về là 2,15m. Ngoài ra, các hồ thủy điện trên sông Đà cũng đã tích được nước. Cụ thể như là ở hồ Lai Châu lúc 17 giờ ngày 13 tháng 6, mực nước lên là 272m, cao hơn 7m so với ngày 8 tháng 6. Hồ Sơn La là 176,9m, cao hơn khoảng 1,5m. Như vậy là hai nhà máy thủy điện trên đã có thể phát điện trở lại. Tuy nhiên, trong bối cảnh khô hạn kéo dài do tác động của El Nino, các nhà máy sẽ ưu tiên tích nước để sử dụng trong thời điểm nắng nóng đỉnh điểm do nhu cầu sử dụng điện tăng cao của người dân. Ngoài ra, quý vị và bà con cần phải lưu ý do mưa kéo dài, mực nước ở các dòng suối lớn cũng dâng cao và chảy xiết tạo thành lũ nhỏ, nên ở những khu vực suối tiềm ẩn nhiều nguy hiểm, ngành chức năng và các địa phương khuyến cáo bà con cần phải cẩn trọng khi đi ngang suối, có phương án đảm bảo an toàn cho người vật nuôi, hoa màu để phòng mưa kéo dài có thể bất ngờ xảy ra lũ ống và lũ quét. Khép lại bản tin thời tiết nông vụ ngày hôm nay sẽ là dự báo nhiệt độ các khu vực trong đêm nay và ngày mai. Xin kính chào và gặp lại quý vị. Thank you.